Có một từ mà người Việt dùng để gọi nhau mỗi ngày, không phải trong bài diễn văn, mà khi đọc tin tức về một người xa lạ đang cần giúp đỡ, khi gặp người cùng quê ở đất khách, khi nói về những người mình chưa bao giờ gặp mặt. Từ đó là đồng bào. Và nếu tách ra từng chữ, đồng là cùng, bào là cái bọc, thì nó có nghĩa đúng chứ là những người tự cùng một bọc. Câu hỏi là tại sao người Việt lại chọn hình ảnh một cái bọc chúng? Hình ảnh từ câu chuyện cổ về người mẹ tên Âu Cơ để đặt vào trung tâm của từ dùng để gọi nhau và giữ nó đó suốt 14 thế kỷ. Hầu hết người Việt đều biết câu chuyện con rồng cháu tiên theo đường nét chính. Ông rồng gặp bà tiên, hộ sinh trăm con, rồi chia tay, 50 xuống biển, 50 lên núi. Câu trả lời cho câu hỏi người Việt từ đâu mà ra nằm ở đó. Nhưng câu trả lời đó chưa chạm đến điều mà câu chuyện đang thực sự nói. Và khi nhìn kỹ vào khoảnh khắc chia tay, vào người đã ở lại và người đã ra đi, vào điều được giữ lại trong ngôn ngữ, một câu hỏi khác bắt đầu hiện ra. Người Việt xưa đang nói gì về chính mình khi chọn đất người mẹ bị bỏ lại vào trung tâm của câu chuyện nguồn gốc dân tộc mình? Câu hỏi đó quan trọng vì câu chuyện con rồng cháu tiên không chỉ là truyền thuyết giải trí, nó là nền tảng của cách người Việt hiểu về bản thân mình trong suốt hàng nghìn năm, qua các triều đại, qua các cuộc xâm lăng, qua sự chia cắt và thống nhất. Mỗi khi ai đó gọi một người Việt khác là đồng bào, họ đang lặp lại một điều mà người xưa đã mã hóa vào câu chuyện này từ thế kỷ 14. Câu chuyện vẫn đang hoạt động, câu hỏi là nó đang nói điều gì? Câu giải thích dễ nhất, và là câu giải thích mà hầu hết người ta dừng lại ở đó, là câu giải thích về sự không tương thích. Lạc Long Quân nói với Âu Cơ, ta là dòng rong, nàng là dòng tiên, thủy hoa tương khắc, không thể ở lâu cùng nhau được. Rồng thúc biển, tiên thúc núi, hai bản chất đối lập không thể cùng tồn tại lâu dài, và vì vậy họ phải chia tay. Đó là câu chuyện về một mối tình đẹp nhưng không thể kéo dài vì tự nhiên đã sắp xếp như vậy. Câu giải thích đó đúng, nhưng nó không trả lời được hai điều. Thứ nhất, nếu điều quan trọng nhất trong câu chuyện là sự chia ly, thì tại sao thử mà ngôn ngữ giữ lại không phải là hình ảnh của họ chia tay, mà là hình ảnh của một cái bọc trung tử đó nổ ra 100 đứa con? Nếu câu chuyện chỉ là về sự không tương thích giữa hai bản chất, thì từ người Việt dùng để gọi nhau đáng lẽ phải là gì đó về đất nước chung, về ngôn ngữ chung, chứ không phải về một cái bọc. Thứ hai, Lạc Long Quân là người hùng của câu chuyện. Ông diệt yêu quái, dạy dân trăm nghệ, đề nghị chia con một cách công bằng, nhưng người được thờ phụng như quốc mẫu, mẹ của cả dân tộc, không phải là ông mà là bà. Âu Cơ, người ở lại trên núi với nửa số con. Nếu câu chuyện là về sự bất khả kháng của tự nhiên thì cả hai đều xứng đáng được nhớ như nhau. Câu hỏi thật sự không phải là tại sao Lạc Long Quân và Âu Cơ chia tay. Câu hỏi thật sự là khi Âu Cơ đứng trước khoảnh khắc đó và buộc phải chọn, bà đã chọn gì? Và tại sao người Việt xưa lại chọn giữ lại chính lựa chọn đó, đặt nó vào trung tâm của câu chuyện về nguồn gốc dân tộc mình? Để hiểu lựa chọn của Âu Cơ, phải hiểu trước bà là ai và người đàn ông mà bà đã ở bên. Lạc Long Quân là con của Kinh Dương Vương và Thần Long Nữ, người đàn ông nửa người nửa rộng, sinh ra từ dòng dõi biển cả. Trước khi gặp Âu Cơ, ông đã là người bảo vệ vùng đất phía Nam. Ông diệt con ngư tỉnh khổng lồ ở Hộ Tây đã ăn thịt người qua nhiều thế hệ. Ông phá con hổ 9 đuôi đã hóa thành thiếu nữ để hai người. Ông tiêu diệt con mộc tinh, cây cổ thử nghìn năm đã thành yêu quái trong rừng sâu. Ông dạy dân dùng hình xăm để tránh thú biển khi lan, dạy họ trong lúa nước, dạy họ cách sống với sông và với biển. Thế giới của ông là vùng thấp, đồng bằng, bờ biển, những nơi mà đất và nước gặp nhau. Âu Cơ khác hoàn toàn. Bà là con gái của Đế Lai, một vị vua phương Bắc thuộc dòng dõi Thần Nông. Nhưng bản thân bà là giống tiên, sống ở núi cao, có tài chữa bệnh, đi khắp nơi giúp người. Linh Nam Trích Quái, bộ sách cổ nhất ghi lại câu chuyện này bằng chữ viết, được soạn vào cuối thế kỷ 14 và hiểu đính lần cuối năm 1492, mô tả bà là người của núi, của vùng đất cao, của những nơi mà rồng không lên được và biển không chạm đến được. Họ gặp nhau và ở lại với nhau. Âu Cơ có thai, Âu Cơ không sinh con, bà sinh ra một cái bộc trúng. Và Linh Nam Trích Quái giữ lại một chi tiết nhỏ mà thường bị bỏ qua khi kể lại. Lúc đầu Âu Cơ ném cái bọc đó ra ngoài đồng. Bà không biết đó là gì, không biết là điểm lành hay điểm dữ, nhưng bọc chung không biến mất. Sau 7 ngày nó tự mở ra, và từ đó nổ ra 100 đứa trẻ, 100 người con trai lớn lên khỏe mạnh và thông minh. Lạc Long Quân và Âu Cơ có đủ cả hai thế giới trong gia đình của mình. Cha là rồng, mẹ là tiên và 100 đứa con là người, những người đầu tiên của dân tộc Việt. Nhưng thời gian không thể kéo dài mãi điều, mà tự nhiên không chứa nổi. Lạc Long Quân bắt đầu thấy mình không thể ở xa nước lâu. Mỗi ngày xa biển là mỗi ngày ông mòn đi, không phải theo nghĩa bóng, mà theo nghĩa của một người không sống được ngoài bản chất của mình. Âu Cơ ngược lại, bà là giống tiên của núi cao và vùng đất thấp không phải cho bà thuộc về. Hai người cứ thế sống trong một cuộc sống mà cả hai đều biết không thể kéo dài. Cho đến khi Lạc Long Quân nói, câu đó được ghi lại trong Linh Nam Trích Quái và trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư. Bộ sự chính thức hoàn thành vào thế kỷ 15 với nội dung cốt lõi giống nhau. Ta là giọng rong, nàng là gióng tiên,
Thủy hỏa tương khắc, không thể ở lâu cùng nhau được. Ông đề nghị chia đôi. 50 người con theo ông xuống biển, xuống vùng duyên hải và đồng bằng, nơi ông có thể sống. 50 người con theo bà lên núi, lên vùng cao, nơi bà thuộc về. Họ hứa với nhau, nếu bên nào có việc thì gọi, không được bỏ nhau. Không có bản văn nào ghi lại Âu Cơ đã nói gì khi nghe điều đó. Không có câu nào về bà khóc hay đồng ý dễ dàng. Linh Nam Trích Quái và Đại Việt Sử Ký Toàn Thư đều giữ im lặng về phản ứng của bà. Chỉ có kết quả bà dần 50 người con lên núi. Nhưng để hiểu điều bà đang đứng trước ở khoảnh khắc đó, hãy tách ra hai lựa chọn mà bà thực sự có. Một là đi theo chồng, ở bên người mình yêu, giữ gia đình gần nhau. Nhưng bà là giọng tiên của núi, biển không phải nơi bà tồn tại được. Và 100 người con lớn lên ở vùng thấp, không thuộc biển, không thuộc núi, không có chỗ để trông rể. Hai là để ông đi, nhận lấy nửa số con, lên núi một mình, sống trong một cuộc sống bị chia đôi, không đầy đủ, nhưng là cuộc sống mà bà sống được, và là nơi mà 50 người con có đất để về. Không có lựa chọn nào không có cái giá, nhưng bà đã chọn, và điều bà chọn là để ông đi về phía mà ông thuộc về, còn bà dẫn những đứa con lên núi một mình. 50 người con theo Âu Cơ lên vùng núi phía Bắc, người con cả lên ngôi vua, tự xưng là Hùng Vương, lập ra nước Văn Lăng, vương quốc đầu tiên trong lịch sử người Việt, với kinh đô ở vùng đất ngày nay là Phú Thọ. 18 đội Hùng Vương tiếp theo nhau cai trị. Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại vào năm 2012, và hàng triệu người đổ về đền Hùng ở Phú Thọ mỗi năm vào ngày 10 tháng 3 âm lịch để dâng hương. Người xây nên nhánh đó không phải là Lạc Long Quân, ông đã đi về phía biển. Những Hùng Vương đầu tiên là con của Âu Cơ, lớn lên trên núi do bà nuôi dưỡng, trong một cuộc sống không đầy đủ như những gì bà hẳn đã hình dung khi lần đầu gặp Lạc Long Quân. Người đặt nền cho triều đại đầu tiên của người Việt là người mẹ đã chọn lên núi một mình với nửa số con sau khi để người mình yêu ra đi. Câu chuyện không nói thẳng điều này, nhưng nó đã khắc vào ngôn ngữ một thứ mà sự chia ly không xóa đi được, cái bốc trúng. Khi Âu Cơ và Lạc Long Quân chia tay, 100 người con không mất nhau, 50 đứa xuống biển, 50 đứa lên núi, nhưng cả 100 vạn là con cùng cha, cùng mẹ, cùng một bọc. Cái bọc không biến mất theo sự chia ly, nó đi vào trong ngôn ngữ, tự động bào. Những người tu cùng một bọc là từ mà người Việt dùng để gọi nhau trong suốt 14 thế kỷ, kể từ khi câu chuyện được ghi lại. Không phải tự động hương, người cùng quê hương, không phải tự đồng chí, người cùng chí hướng, mà là đồng bào, người cùng bọc, người cùng sinh ra từ một chỗ, dù sau đó đã đi về hai hướng khác nhau. Mỗi khi một người Việt ở Hà Nội gọi một người Việt ở Sài Gòn là đồng bào, họ đang gọi nhau bằng cái tên của 100 đứa trẻ tự cùng một bọc của Âu Cơ. Mỗi khi một người Kinh gọi một người Tày hay một người Mường là đồng bào, họ đang nói rằng sự khác biệt về vùng đất, về ngôn ngữ, về phong tục không xóa được cái nguồn gốc chung. Mỗi khi người Việt ở nước ngoài nhận ra một người Việt khác và gọi là đồng bào, họ đang dùng từ của Âu Cơ, từ của cái bọc mà bà đã ném ra rồi nhận lại. Người Việt đã duy trì lựa chọn ngôn ngữ này suốt hàng thế kỷ, chọn từ bọc, cái bọc chung của Âu Cơ, làm gốc của từ dùng để gọi nhau, thay vì bất kỳ hình ảnh nào khác về sự đoàn kết. Sự chia ly không phá vỡ nguồn gốc chung, cái bọc vẫn còn đó trong ngôn ngữ mỗi ngày. Sự không tương thích của rồng và tiên giải thích tại sao họ chia tay, nhưng nó không giải thích tại sao người được thờ phụng như quốc mẫu không phải là Lạc Long Quân mà là Âu Cơ, người đã ở lại chứ không phải người đã ra đi. Nếu câu chuyện là về sự bất khả kháng của tự nhiên thì không ai đáng được nhỏ hơn ai, nhưng người được dùng tưởng, được lập đến, được thờ là Âu Cơ. Đến mẫu Âu Cơ ở xã Hiển Lương, huyện Hạ Hòa, Phú Thọ, cách đến Hùng không xa, vẫn đừng đến ngày nay. Năm 2017, tín ngưỡng thờ mẫu Âu Cơ được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Năm 2019, bức tường bà được công nhận là bảo vật quốc gia. Điều mà người Việt thổ trong bà không phải là quyền năng hay chiến công, điều người ta thờ là điều bà đã làm sau khi ông đi, cách bà nhận lấy phần của mình và từ đó xây lên điều gì đó vững. Người Việt đã sống qua nhiều thời kỳ bị chia cắt theo vùng đất, theo chiến tranh, theo hàng nghìn năm dưới sự đô hộ của người ngoài. Và qua tất cả những thời kỳ đó, câu chuyện này vẫn được kể, không phải vì nó là một câu chuyện tình đẹp, mà vì nó đang dạy điều gì đó về cách tồn tại khi không đầy đủ, cách nhận lấy phần của mình dù phần đó không phải là tất cả, và từ đó xây lên điều gì đó. Câu chuyện con rồng cháu tiên không mã hóa sự chia ly như một thất bại, nó mã hóa sự chia ly như điều kiện cần thiết để mỗi nhánh trồng rể được ở đúng chỗ của mình, và để cái bọc thu giữ tất cả lại với nhau, sống trong ngôn ngữ chứ không chỉ trong địa lý. Và cái bọc chung, điều mà Âu Cơ đã ném ra ngoài đồng rồi nhận lại, rồi để mở ra, rồi chia đôi khi không còn lựa chọn nào khác, là biểu tượng của điều mà người Việt chọn nhỏ, rằng tất cả họ tự cùng một chỗ mà ra, dù đã đi xa đến đâu, dù đã sống ở hai đầu của một dải đất hẹp, mà biển ở một bên và núi ở bên kia. Vậy tại sao người Việt xưa đặt người mẹ ở lại trên núi vào trung tâm của câu chuyện nguồn gốc dân tộc mình? Vì điều họ muốn nhớ không phải là mối tình đẹp giữa rồng và tiên, điều họ muốn nhớ là lựa chọn mà Âu Cơ đã đưa ra.
nhận lấy nữa chứ không phải cả, nhận lấy núi chứ không phải cả gia đình. Và điều được xây lên từ sự nhận lấy đó, đó là điều đang ở trong tự đồng bào, không phải như ẩn dụ mỏi nhạt, mà như một mảnh rất cụ thể của câu chuyện Âu Cơ, cái bóc mà bà đã ném ra ngoài đồng rồi nhận lại. Cái bóc vẫn còn đó trong một từ mà người Việt nói mỗi ngày, mà không cần nhớ rằng mình đang giữ nó. Và ở Phú Thọ, trong ngôi đền trên vùng đồi nhìn xuống vùng đất mà con trai bà từng cai trị, Âu Cơ vẫn được thờ, nhưng người mẹ đã chọn để ông đi, ở lại với những đứa con và đặt nền ở đó. Cảm ơn bạn đã xem. Câu chuyện này khiến bạn hiểu tự đồng bào khác đi không?